Xin chào tất cả các bạn, lại là tôi Đình Khuyến đến từ dinhkhuyến.english.com. Trong video này tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn 20 âm đơn. Trong các bài trước chúng ta đã học 1 âm, 2 âm, 3, 4, 5, 6, 7, 8 âm rồi. Và hôm nay tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn 2 âm, 20 âm đơn. Ok. Chúng ta có tất cả 12 nguyên âm đơn. Và hôm nay chúng ta học 2 âm này. Ok, chúng ta bắt đầu. Với âm này, ok, cái hình nó như thế này, thì cái miệng của chúng ta sẽ mở ra rất là to như sau. A, ok, mở miệng rất là to, như đang cắn một miếng gì rất là to. A, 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 ok, again, a, a, a. Tôi hướng dẫn các bạn, thế nên là cái khẩu hình của tôi nó sẽ quá lên một chút để các bạn nhìn rõ là âm nó sẽ mở miệng như thế. A, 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 a. Còn khi mà phát âm bình thường thì nó cũng không to như vậy đâu. Đấy. Thì từ đầu tiên này. Apple, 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 a, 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 apple. Đưa lưỡi lên. Apple, apple. Đấy, phát âm bình thường nó sẽ như này. Apple, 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 apple. Ok. Chúng ta đến với câu nhé. His, his, good, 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 apple, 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 good, guy, guy, he's a good apple, he's a good apple, apple tức là good apple tức là ok, đây là từ nóng các bạn nhé. Tức là anh ấy là một chàng trai tốt. Ok, good guy tức là một chàng trai tốt, chứ không phải là anh ấy là một quả táo tốt đâu. He's a good apple. Anh ấy là một chàng trai tốt. He's a good apple. Ok. Từ tiếp theo. Cat, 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 cat. Ok, với cái phiên âm này ấy, thì trong anh và anh Mỹ có một chút sự khác nhau. Thì bây giờ tôi sẽ chỉ các bạn có một chút sự khác nhau. Ví dụ như cùng từ đấy, các bạn nghe xem anh và anh Mỹ nó khác nhau như thế nào nhé. Có một chút sự khác nhau. Bây giờ các bạn nghe UK tức là anh trước này. Cat. Đấy. Cat. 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 Nhưng trong anh Mỹ này khác nhau một chút này. Âm này nó lại hơi thiên vào âm E một chút. Các bạn để ý xem này. Cat. Đấy. Cat. Đấy. Cat. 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 Đấy. Hơi thiên vào âm E một chút. Cat. Cat. Tất nhiên là không phải từ nào nó cũng như vậy đâu các bạn nhé. Không phải từ nào cũng như vậy. Cat. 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 Ok, tra từ apple xem nào. Anh. Apple. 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 Ok, không có sự khác nhau nhiều. Tuy nhiên là cái từ vừa rồi là từ cat thì có sự khác nhau khá rõ đúng không các bạn? Ok. Tiếp theo. It's raining. Rainy. Chọn âm đầu. Cats hoặc là cats đều được. And dogs. It's raining cats and dogs.
Nếu như học từ từ chúng ta sẽ gặp một cái vấn đề là không thể dịch được câu này, đúng không? Chúng ta sẽ dịch là trời mưa chó, trời đang mưa chó và mèo. Ok, tuy nhiên dịch như thế là không đúng. Ok, đây là idiom, tức là trời mưa tầm tã, tức là trời mưa rất to ấy, tầm tã. Từ tiếp theo, handsome. Đấy, các bạn thấy nghe có sự khác biệt không? Đấy, âm này hơi thiên vào âm E một chút trong Anh Mỹ này. Trong Anh sẽ là handsome, handsome. Anh Mỹ là handsome, handsome. Ok. Ok, chúng ta thử tra từ điển xem sao nhé. Xuống chỗ này. Đây, bây giờ nghe Anh trước này. handsome, Handsome. Ok, handsome, nghe lại. handsome, Ok. handsome, Anh Mỹ thì sao? Handsome. Đấy, handsome, Handsome. handsome trọng âm đầu đây, phiên âm đây. Tất cả các từ chúng ta đều phải dựa vào phiên âm để đọc, chứ không phiên âm theo kiểu Việt Nam các bạn nhé. Đây, có phiên âm hết đây rồi. Và chúng ta phải master hết các phiên âm như này. Handsome. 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 handsome, Đấy, có sự khác biệt. Ok. Lại thêm một sự khác biệt giữa Anh và Anh Mỹ đúng không? Tiếp theo này. Từ câu his, his, awfully, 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 handsome, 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 he's awfully handsome, he's awfully handsome. Tức là anh ấy đẹp trai kinh khủng, anh ấy rất đẹp trai. Từ tiếp theo, understand, understand, understand. Thì cái từ này ấy, trong Anh và Anh Mỹ nó cũng có sự khác nhau. Ví dụ như trong Anh nó là understand, understand. Còn trong Anh Mỹ là understand. Đấy, hơi thiên về âm E nhá. Understand, understand. Trọng âm ở tiết thứ 3 đây. Understand, understand. Đúng rồi. I understand, I understand. Do you understand? I understand. Do you understand? Understand. Nếu như các bạn không học phiên âm một cách bài bản theo bảng IPA ấy, theo bảng IPA ấy, thì thường là chúng ta hay đọc cái kiểu phiên âm Việt Nam như là understand, understand, kiểu thế, under rồi ten, understand. Ok, như vậy là không đúng. Phải đọc đúng theo phiên âm là understand, understand, understand. I understand. Do you understand? Đấy, lên giọng understand. Âm đi. Tôi hiểu. Các bạn hiểu chứ? Tôi hiểu. Bạn hiểu chứ? Ok. Từ tiếp theo này. Glad, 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 glad. Âm đi. I'm glad to, hoặc là to, meet you. Khi âm team là mà nó kết hợp với âm Y này, ok, T và âm Y này, nó sẽ trở thành âm. Ok, vậy nên chúng ta phát âm là you, meet you, meet you. Chúng ta đọc lại nhé. I'm glad to meet you. I'm glad to meet you. I'm glad to meet you. Meet you, meet you. Tức là tôi rất vui khi được gặp bạn. Từ tiếp theo, laugh, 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 laugh. Don't laugh at me, me. Don't laugh at me. Đây có sự phiên âm
Khi mà ok, chỗ này có một cái nối âm nó hơi phức tạp một chút. Thì cái âm khi mà âm F này nó mà nối âm với âm này ấy, thì cái âm F này nó sẽ chuyển thành âm V. Thì chúng ta sẽ phát âm là love it, love it. Ok, love it, love it, love it me. Ok, chúng ta cùng chuyển sang âm tiếp theo. Âm tiếp theo là âm gì? Bây giờ chúng ta sẽ học âm này. Ok, âm như dấu mũ này. Âm này tương đối giống âm này. Tương đối giống các bạn nhé. Tuy nhiên cái âm này, cái khẩu hình chúng ta ấy mở rất bình thường. Âm kia mở miệng rất to. A, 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 a. Còn với âm này ấy, mở miệng rất bình thường thôi, như sau. A, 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 a. Âm kia. A, a, a. Âm này. A, a, a. Tương đối giống đúng không các bạn? Khá là giống nhau đấy. A, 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 a. Đấy, nó phát âm như vậy. Từ đầu tiên, monkey, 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 monkey. Ok, nếu như phát âm theo kiểu âm này ấy, thì chúng ta phải đọc là monkey, monkey đúng không? Không phải như vậy. Âm này chỉ nhẹ thôi. Monkey, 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 không phải là monkey. Ok, monkey, monkey. Ok, pay, pay, peanuts, peanuts, pay peanuts, get, get, monkey, monkey, pay peanuts, get monkey, pay peanuts, get monkey, pay peanuts, get monkey, pay peanuts, get monkey. Tức là tiền nào của nấy. Ok, idiom. Tiền nào của nấy. Pay peanuts, get monkey, pay peanuts, get monkey. Từ tiếp theo. Enough, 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 enough. Đấy. Enough. Is, enough, enough. Shut, shut. Up, up. Chúng ta đọc và nối âm luôn nhé. Enough, is enough. Nối âm này. Enough, is enough như tôi đã nói đúng không? Âm này nó sẽ chuyển thành âm V để nối với cái âm này. Enough is enough. Shut up. Nối âm luôn. Khi nối âm này chuyển thành âm D, âm T này chuyển thành âm D. Enough is enough. Shut up. Shut up. Enough is enough. Enough is enough. Shut up. Shut up. Tức là đủ lắm rồi. Hãy im miệng lại. Đủ rồi. Hãy im lại. Hãy im đi. Đấy. Đủ lắm rồi. Hãy im đi. Từ tiếp theo. Come. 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 Ok. Easy. Easy. Come. Easy. Easy. Go. Light. Come. Light. I light. Go. Easy come. Easy go. Light come. Light go. Easy come. Easy go. Light come. Light go. Dễ đến thì dễ đi. Đấy, dễ đến thì dễ đi. Tiếp theo. Từ tiếp theo. Jump. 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 Take. Take. Running. Running. Jump. Jump. Take a running jump. Take a running jump. Take a running jump. Taker. Ok. Tức là đây. Ok, ở đây chúng ta có sự nối âm.
Đây chúng ta có sự nối âm. Take a, take a running jump. Ok, take a running jump. Thì cái nghĩa của từ này có nghĩa là gì? Take a running jump có nghĩa là cuốn xéo đi, hãy biến đi. Đấy, go away hoặc là get lost đều có nghĩa như vậy. Get lost. Ok, có nghĩa là cuốn xéo. Đấy, take a running jump. Ok, từ này hơi mạnh đúng không các bạn? Từ tiếp theo. Up. Hurry up. Tức là nhanh lên, nhanh nào. Đấy, hurry up. Ok, từ tiếp theo. Fun. English is super fun. English is super fun. Tức là tiếng Anh cực kỳ vui. Ok. Video bài học này xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chào các bạn.